mẹ nói chuyện với con đi mà mẹ nhìn tay con nè mẹ. Vy à, sao con lúc nào cũng cứ làm phiền mẹ vậy? Con không thấy mẹ đang làm việc hả? Đi ra ngoài kia ngồi đợi mẹ. Mẹ xong việc á, mẹ chở đi ăn được không? Dạ mẹ. Vy ơi! Vy! Vy, con sao vậy? Con nói mẹ nghe đi. Mẹ, con muốn nói chuyện với tâm sự với mẹ. Mà mẹ suốt ngày á cứ bận công việc hoài à, mẹ không có thể quan tâm gì tới con đâu. Mẹ xin lỗi con, mẹ sai rồi. Mẹ sẽ nói chuyện với con nhiều hơn để hiểu con hơn.